Cette première journée du Pass. We are super grateful to see all of you tonight, this afternoon, and to see these many people attending Pass Festival is a huge honor for us. Tôi rất là vui khi được nhìn thấy rất nhiều khuôn mặt tham gia ngày đầu tiên của Festival Pass 2023. Cảm ơn tất cả mọi người đã đến ạ. Alors, il faut savoir que chaque année on met un thème pour le Festival Pass et cette année c'est l'année de la reconnexion. So each year we put on a theme called Pass Festival, and this year is the year of the reconnection. Mỗi năm thì chúng tôi có một chủ đề dành cho Festival Pass và năm 2023 này thì chủ đề của chúng tôi đấy là năm kết nối. Alors déjà c'est la reconnexion, pourquoi? Parce qu'en fait c'est la première année. On veut faire le Covid, on veut faire une année complète sans faire du Zoom, sans être donc, sur Internet ou avoir des masques en classe. Donc c'est la première année à peu près normale et donc le premier pass après une année à peu près sans masque. Reconnection is because this year is the very first year that we can do the whole year without interruption of online classes or students and teachers going to school with masks. So this is the very first year that we have the whole year complete without any problems. Tại sao chúng tôi gọi đây là năm kết nối? Bởi vì năm 2023 này là năm đầu tiên mà chúng tôi có một năm học trọn vẹn từ đầu năm đến cuối năm mà các con không cần phải học online và cũng có thể đi học mà không cần phải đeo khẩu trang. Du coup, c'est l'année de la reconnexion aussi avec le public, l'année de la reconnexion avec les autres artistes, avec les élèves. C'est une année où on se retrouve enfin, on sort un peu des écrans, on sort un peu de chez soi et on se retrouve tous ensemble. And so it's also for the audience as well as the artists, the very first year that we can really freely connect together through show, artistic show. Và năm nay cũng là năm đầu tiên mà tất cả các nghệ sĩ cũng như là những người biểu diễn, tất cả khán giả có thể kết nối với nhau qua những chương trình nghệ thuật. Oui, donc du coup, l'art vivant, c'est super pour vous connecter. L'art vivant, c'est un moment où tout un public s'assoit pour regarder des personnes sur scène. L'art vivant, c'est un moment d'échange, de partage tous ensemble. How wonderful it is that we can be here all together in front of a stage, gather together and see people performing, creating, showing all of what they have done for the whole year on stage. Và thật là vui khi mà chúng ta có thể ở lại đây, đến đây ngồi cạnh nhau, tham gia vào một chương trình nghệ thuật và để xem ở trên sân khấu của tất cả các nghệ sĩ, các bạn diễn viên từ nhỏ đến lớn đã sản xuất trong một năm qua những tác phẩm nghệ thuật như thế nào. Đấy là một niềm vui thực sự lớn ạ. Et pourquoi aussi la reconnexion? Parce qu'en fait, depuis 2015, ce festival existe. Et il a été créé dans un partenariat entre le lycée français Alexandre Yersin, l'ATH et le soutien de l'ambassade de France. Et depuis 2015, ce partenariat est là et on continue avec. We said it is the year of the reconnection, but actually, like Festival Pass Festival. At the beginning, on 2015, it was the first year that the festival was born, and it was the fruit of a connection between the French Embassy, the French School in Hanoi, and also ATH Drama and Art Space. Từ năm 2015 thì Festival Pass đã thành quả một sự kết nối giữa ba bên, đấy là Đại sứ quán Pháp ở Việt Nam, Thị trường Pháp tại Hà Nội và ATH Sự Thị thuật Mỹ thuật. Voilà, et donc c'est pour ça que cette année le Festival Pass se passe uniquement dans deux lieux, donc au lycée français, nous sommes très contents d'ouvrir le festival aujourd'hui, et à l'ATH, le nouveau lieu, le théâtre de l'ATH qui est à Taïwan. And to highlight that reconnection, this year the Pass Festival will only be held in two places. First of all, this weekend at the French School in Hanoi, and then the next weekend at ATH Drama and Art Space. Và cũng để nhấn mạnh thêm về cái sự kết nối này giữa ba bên mà tôi vừa nhắc đến, thì năm nay Festival Pass 2023 được tổ chức ở hai nơi thôi. Cuối tuần đầu tiên hiện giờ thì chúng tôi tổ chức Festival Pass tại trường Pháp tại Hà Nội, và đến cuối tuần sau thì sẽ là Festival Pass dành cho thiếu niên và người lớn ở
Et maintenant, en fait, pour célébrer cette reconnexion, j'ai envie d'inviter Madame Maisonnave, qui est la conseillère de coopération et d'action culturelle à l'ambassade de France. And for that recognition, we would like to invite on stage Mrs. Maisonnave, the Counselor of Cooperation and Culture Action. Alors, c'est pas mauvais. Ça va, ok. Bonjour à toutes et tous, dans la salle de France et de l'Institut technique évidemment de la République pour ce festival passe qu'on attend et tous avec impatience. On behalf of the French Embassy, Mrs. Maisonnave is super happy to see everyone tonight, today, and to be a part of Pass Festival. Maisonnave rất là vui khi mà ngày hôm nay được đại diện cho Đại sứ quán Pháp đến tham dự Festival Pass và có tất cả mọi người ở đây. On est fait trois piliers de la culture de la francophonie du Vietnam. Vous, la TH, vous, le lycée français, vous saluez Madame la Proviseure, et puis nous aussi, quand même, l'Institut français et l'ambassade de France. And as Francine mentioned before, the French Embassy is very honored to be one part of the connection between French Embassy, French School in Hanoi, and also HH Drama Space to make this event. Pass Festival has been one important part of all the actions, the cultural actions of the French Embassy and also of the French communities, French speakers in Hanoi. Vâng, và ở Đại sứ quán Pháp thì mọi người đều rất là vui khi mà được làm một phần của Festival Pass, là một phần hỗ trợ để tổ chức được Festival Pass. Đây đã là một trong những cái hoạt động nổi bật của Hội Pháp ngữ tại Việt Nam. Cette année de 50 ans des relations diplomatiques entre la France et le Vietnam, je crois que vous ne pouvez pas trouver un meilleur thème que la reconnexion. Je crois qu'on se réjouit tous en effet d'être enfin tous ensemble, sans masque, avec les vraies expressions du visage, on peut se toucher, donc profitez-en tous, profitons en tous. Je vous souhaite un excellent spectacle, un excellent And this year is the 50 years of the connection between between France and Vietnam, and so this festival with the theme reconnection is the excellent theme for this anniversary. Yeah, and we hope that you have. We hope that you will enjoy this festival, and best wishes to everyone. Và năm 2024 này, năm 2023 này là kỷ niệm 50 năm mối quan hệ Pháp và Việt Nam. Thế nên là cái chủ đề của Festival Pass, sự kết nối, thì là một chủ đề vô cùng hoàn hảo cho cái kỷ niệm này. Et maintenant, je vais appeler Madame Chan, proviseure du lycée français Alexandre Yersin. Please welcome on stage, Mrs. Chan, the principal of French School in Hanoi. Thank you, merci. Je ne savais pas que l'ATH avait aussi des capacités d'interprétariat, et bravo pour ces traductions simultanées. Donc je vais vous dire un petit mot en français, puis je vais vous le dire en anglais aussi, comme ça vous évitera des exercices avant le spectacle et le festival. Donc bonsoir à tous. Mes équipes, monsieur l'inspecteur de l'éducation nationale et moi-même sommes ravis de vous accueillir cette année pour ce festival Pass 2023 au sein de notre établissement. Comme l'a dit Madame Maisonnave, nous sommes vraiment enchantés d'établir ce partenariat. C'est effectivement, comme l'a dit Monsieur Delorme, le fruit d'une collaboration de longue date, donc depuis 2015, et qu'on a souhaité faire évoluer en partenariat, parce que l'ATH accompagne le lycée Alexandre Yersin dans certaines classes,
et accompagne également certains de nos personnels, toujours dans un souci d'amélioration et de renforcement de la langue française, en particulier la langue orale et la prise de parole, qui sont les objectifs inscrits dans notre projet d'établissement. Donc je remercie tout d'abord les professeurs et tous les professeurs engagés fortement depuis tout au long de l'année pour le théâtre. Je remercie également vous, les élèves et les parents, pour votre adhésion à notre projet et à notre partenariat, pour votre présence aujourd'hui et pour le soutien que vous apportez à nos élèves. C'est tout aussi important pour nous, la direction. Je remercie l'ATH pour tout ce dynamisme et ce professionnalisme. On a essayé de construire avec vous et on espère que ça continuera encore. Et je souhaite bien entendu pleine réussite à notre festival. So, Mr. Vial, the French inspector of our national education, and I am sincerely delighted to welcome you to our school, to welcome you to this PASS Festival 2023 edition. It's, as I said, it's in French, and as Mr. Delorme and Mrs. Maisonneuve told you, it's the fruit of our collaboration for many years now, and we have wished to turn it into partnership. Because indeed, ATH is accompanying us in some classes and is helping our staff to get further skills, speaking skills, in particular in the French language. So I would like to thank my teachers who were deeply involved all the year long for this project, drama project. I would like to thank you parents for coming and supporting our pupils and your children. I would like to thank sincerely ATH for our partnership, and I would like it to go on again for many years. And this partnership was born also during this year, during the 40th anniversary of our school. So that is a sign and a symbol. So I wish you and wish much success to the festival. Thanks a lot. I'm sorry I don't speak Vietnamese, but maybe in a few hours, and in a few years, not hours, I will succeed to do that. Xin chào tất cả mọi người, đây là bà Trang, là hiệu trưởng của trường Pháp tại Hà Nội. Và xin được dịch lại tất cả những gì mà bà Trang vừa mới nói. Thì cũng giống như là ông thanh tra giáo dục của Pháp, bà Trang cảm thấy rất là vui khi mà ngày hôm nay được tham dự Festival PASS 2023. Thì cũng giống như ông đã đề cập tới trước ở phần đầu, thì Festival PASS là thành quả của sự hợp tác của ba bên, Đại sứ quán Pháp tại Việt Nam, trường Pháp tại Hà Nội và ATH, sự kịch và nghệ thuật. Thế nhưng mà hiện giờ thì tất cả chúng tôi đang muốn là đây không chỉ là một cái sự hợp tác nhỏ để tổ chức một festival nữa, mà sẽ là một sự hợp tác lớn hơn rất nhiều. Thì ATH trong một vài năm vừa qua thì cũng đã giúp rất nhiều hoạt động của trường Pháp cho giáo viên cũng như là học sinh để thứ nhất là cải thiện được cái khả năng nói Pháp. Thì bà Trang muốn gửi lời cảm ơn tới thứ nhất, đấy là đến các giáo viên của trường Pháp đã giúp các học sinh của mình có thể đạt được thành quả như ngày hôm nay, và để giúp các hợp tác ba bên này cũng tốt hơn. Và thứ hai đấy là lời cảm ơn đến tất cả các phụ huynh đã tới đây, đã hỗ trợ con em của mình, đã đến đây và theo dõi tất cả các hoạt động của con em mình, và là một phần của Festival PASS 2023. Và cuối cùng thì cũng là được một lời cảm ơn rất là lớn đến ATH, sự kịch và nghệ thuật đã tổ chức ra một festival như thế này với một sự chỉnh chu và chuyên nghiệp, và hy vọng là Festival PASS sẽ diễn ra tốt đẹp, cũng như là tất cả quý vị sẽ có một thời gian thật là vui vẻ tại PASS 2023.
maintenant, on va ouvrir le Pass Kids, le premier week-end. Et oui, c'est pour les enfants, c'est maintenant, ça va commencer. Now we're going to start the Pass Festival 2023. Maintenant, là tout de suite, vous allez voir déjà un petit film en fait par les 4-5 ans de l'ATH Candice Millionnaire qui veut gagner des bonbons. Và hôm nay chúng ta sẽ có gì ở phần đầu tiên của ngày hôm nay, bắt đầu 2 giờ, tức là ngay bây giờ sẽ có tất cả là 6 phần biểu diễn. Thứ nhất thì chúng ta sẽ có một bộ phim kịch nói với tên là Candice Millionaire khi vượt gánh những bonbon của các bạn học sinh đến từ ATH 4 năm tuổi. So we will start with a movie from a drama for 5 years old from ATH. His name is Candice Millionnaire qui veut gagner des bonbons. Ok, après, juste après, on va enchaîner en fait avec 2 groupes de musique. Donc le premier, 2 spectacles de musique de l'ATH aussi, avec les enfants de 6 à 10 ans. Et donc du coup, nous avons un premier spectacle appelé Something Tweeting et un deuxième City of Stars. And right after that, we will have 2 music shows of the students from ATH, from 6 to 10 years old. The first show is named Something Tweeting, and the second one, City of Stars. Et juste après ça, on va voir du ballet, un petit peu de danse. Et c'est encore des élèves de l'ATH, 6-8 ans. Et ça s'appelle Song of the Sea. Ngay sau bộ phim đầu tiên thì chúng ta sẽ có 2 phần biểu diễn âm nhạc. Phần biểu diễn âm nhạc đến từ các học sinh 6 đến 10 tuổi ATH. Đầu tiên thì là Something Tweeting và thứ hai là City of Stars. Và ngay sau đó sẽ là một màn biểu diễn ballet đến từ các học sinh của ATH 6 đến 8 tuổi với tên gọi là Song of the Sea. Song of the Sea. Yes, so just we see also ballet classes from ATH, 6, 8 years old, Song of the Sea. And just after we go to with a group from the French school, 7, 9 years old theater, and it will be called The Night. La nuit. Et puis, pour les enfants dans la salle. Et du coup, juste après ça, on va avoir un spectacle qui vient des élèves du lycée français qui s'appelle La Nuit, les élèves de 7 à 9 ans. Un spectacle de théâtre. Et pour finir, on va voir du hip-hop de l'ATH avec des élèves de 6-7 ans appelés Transformers. Chúng ta có một vở kịch đến từ các bạn học sinh 7 đến 9 tuổi của trường Pháp tại Hà Nội với tên gọi La Nuit. Các bạn và sau đó sẽ là một màn biểu diễn hip hop đến từ các học sinh của ATH từ 6 đến 7 tuổi với tên gọi là Transformers. Bon festival à tout le monde et on ouvre cette première journée.